Xin chào các bạn. Mình đây là chiếc 15 Pro Max Lock đã độ CNC. Thì như trước đây thì mình đã độ CNC một sim nè, nhưng mà muốn làm lại hai sim thì rất là khó nha, hầu như là không làm được. Thì bây giờ đã làm được lại nha các bạn. Thì các bạn độ thêm eSIM thì mình làm thêm eSIM, rồi mình làm eSIM rồi. Hiện nay mình đang gắn sim vật lý nữa nè, sẽ là một sim vật lý một eSIM nha. Giờ mình tiến hành mình add eSIM cho các bạn xem nha. Thì để add eSIM thì các bạn gắn sim vô, các bạn reset nó lên sóng lên 5G hết, thì kia ok hết. Rồi các bạn vào di động nè, ứng dụng sim, các bạn chọn eSIM Service nè, rồi các bạn chọn Intone eSIM, rồi nó có đường link rồi các bạn bấm nó vô, chọn mở liên kết, rồi nó sẽ nhảy ra cái trang này các bạn add. Các bạn đợi nó load nha, đôi khi nó chậm thì các bạn đợi chút. Các bạn thấy lâu thì các bạn có thể là vô làm lại nha. Nhỏ liên kết. Rồi nó vô này thì các bạn bấm vô cái hình cái camera nè, cho phép các bạn quét cái QR eSIM nha. Rồi nếu các bạn mà thấy nó hết hạn gì thì các bạn vô trong một eSIM Service các bạn làm lại nha. Rồi bấm vô tiếp tục. Rồi các bạn đợi nó chạy, khi nào nó báo là thành công rồi thì các bạn sẽ làm tiếp theo như mình nha. Vô ứng dụng sim và enable lên. Rồi nó báo cho thành công nha các bạn. Rồi chấp nhận. Rồi các bạn tiến hành vào cài đặt nè, vẫn là cài đặt trong di động, ứng dụng sim nè, các bạn chọn cho là eSIM Service. Rồi các bạn vô eSIM Profile, cái ICD nằm dưới chính là cái eSIM của bạn mới add á, thì các bạn chọn cho nó, rồi các bạn enable lên. Rồi nó sẽ kêu các bạn chấp nhận nè, chờ reboot, khởi động máy lại, rồi các bạn tiến hành tắt nguồn. Tắt nguồn thường các bạn đợi tầm khoảng 1 phút thì các bạn mở lại, còn nếu đôi khi mở sớm quá nó tình trạng no sim nữa. Rồi cái này mình độ, các bạn có nhu cầu độ thì các bạn ghé bên Tâm Táo nha, ở Thủ Đức á. Rồi để mình mở, sau khi các bạn tắt nguồn xong mở lại thì các bạn sẽ thấy được cái eSIM lúc nãy với các bạn add đó. Rồi bây giờ mình vô, rồi đây chính là cái eSIM này lúc nãy các bạn add nè, bạn có lên. Rồi lên sóng, rồi các bạn bấm reset nó lại cho nó fit lỗi nha. Rồi vậy là xong, hai sim hai sóng.
Đây là nãy mình chưa bấm nên mình bấm reset lên cái. Rồi, chỉ vậy thôi. Vậy là các bạn có thể xài được 2 sim, nhưng trên những cái máy mà 15 Pro Max trước đây đã độ CNC một sim á, giờ độ thêm eSIM ok nha các bạn. Rồi mình xin kết thúc clip ở đây. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại.